Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em sẽ cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Looking Back, trang 40, Unit 8, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Pronunciation 1. Listen to the following short exchanges. Mark rising intonation or falling intonation on the choice questions in these exchanges. Các bạn sẽ lắng nghe những cái đoạn trao đổi dưới đây và đánh dấu ngữ điệu đi lên hay ngữ điệu đi xuống vào những câu hỏi lựa chọn trong các đoạn trao đổi dưới đây. Chúng ta cùng lắng nghe. Unit 8. Looking back. Pronunciation. Activity 1. Listen to the following short exchanges. Mark rising intonation or falling intonation on the choice questions in these exchanges. 1. Would you like to visit a natural or a cultural World Heritage Site? I'd like to see a cultural one. Ở lựa chọn đầu tiên, chúng ta sẽ đánh dấu rising. Lựa chọn thứ hai sẽ là falling. Would you like to visit a natural or a cultural World Heritage Site? I'd like to see a cultural one. 2. Which site is worth visiting in Hue, the Citadel or the Royal Tombs? I think both of them are worth visiting. Lựa chọn đầu tiên chúng ta sẽ đưa lên rising intonation. Lựa chọn tiếp theo sẽ là falling intonation. Which site is worth visiting in Hue, the Citadel or the Royal Tombs? I think both of them are worth visiting. 3. Would you like to go to Phần, giải National Park by car or by train? By train. Ở câu này, chúng ta sẽ rising intonation and falling intonation ở lựa chọn thứ hai. Would you like to go to Phần, giải National Park by car or by train? By train. 4. Do you prefer mountain climbing or cave exploring? I prefer mountain climbing. Lựa chọn đầu tiên, rising intonation. Lựa chọn thứ hai, falling intonation. Do you prefer mountain climbing or cave exploring? I prefer mountain climbing. 5. Are the ancient houses in Hoi An in ruins or well preserved? Most of them are well preserved. Câu tiếp theo, lựa chọn đầu tiên, rising intonation. Lựa chọn cuối cùng, falling intonation. Are these ancient houses in Hoi An in ruins or well preserved? Most of them are well preserved. Bài 2. Listen again and check your answers. Then practice asking and answering the questions. Các bạn hãy lắng nghe thêm lần nữa và kiểm tra đáp án. Sau đó thì luyện tập với người bạn của mình. Vocabulary 1. Underline the correct word in each sentence. Hãy gạch chân vào từ đúng ở trong mỗi câu dưới đây. 1. This heritage site is famous for beautiful scenes hay scenery. Ở đây, từ phù hợp chính là scenery, cảnh đẹp, trong khi scenes chỉ là hiện trường hay là sự kiện, cái nơi mà các bạn nhìn thấy cái gì đó. 2. The tombs are part of our historical heritage hay traditions. Từ phù hợp chính là heritage. Các lăng mộ là một phần di tích của lịch sử chúng ta. The tombs are parts of our historical heritage. 3. Visiting the tomb of Khai Định, tourists will notice a mix of Eastern and Western dynasties hay
architecture. Ở đây từ phù hợp chính là architecture. Thăm Lăng Khải Định thì du khách sẽ nhận thấy sự pha trộn giữa kiến trúc phương Đông và phương Tây. For the ruling scholar hay dynasty was responsible for reuniting the kingdom. Từ phù hợp chính là dynasty. Triều đại cai trị đã có công thống nhất vương quốc. The ruling dynasty was responsible for reuniting the kingdom. 5. The best part of our trips to the national park was the tour to the many ancient hay antique ruins. Ở đây từ phù hợp chính là ancient. Cái phần tuyệt vời nhất của chuyến đi đến công viên quốc gia là chuyến đi đến nhiều những cái di tích cổ đại. The best part of our trip to the national park was the tour to the many ancient ruins. Chuyển sang bài 2. Complete the sentences with the correct form of the words in the box. Hoàn thành những câu sau với dạng đúng của từ ở trong hộp. Ở trong hộp, chúng ta có các từ sau: excavate, preserve, explore, archaeology, geology. Ở câu 1, one, phong nha kẻ bàng has a complex structure with different varieties of stone. Ở đây, chúng ta cần một tính từ để bổ nghĩa cho danh từ structure, và từ phù hợp chính là geological. Phong nha kẻ bàng has a complex geological structure with different varieties of stone. Phong nha kẻ bàng có một cấu trúc địa chất phức hợp với nhiều loại đá khác nhau. Tiếp theo, the caves and grottos in Phong Nha Kẻ Bàng National Park is the most popular activity for visitors. Ở vị trí này, chúng ta thấy rằng chủ ngữ kéo dài từ đến đây, và từ phù hợp chính là exploring. Chúng ta nên để động từ chuyển thể về danh động từ vì đứng ở vị trí chủ ngữ. Exploring. Exploring the caves and grottos in Phong Nha Kẻ Bàng National Park is the most popular activity for visitors. Khám phá các hang động trong vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng là hoạt động phổ biến cho các du khách. Number 3. Scientists working on the site found many ancient tombs and pottery and made some important discoveries. Ở đây, từ phù hợp chính là archaeological. Chúng ta đưa về dạng tính từ bởi vì đứng trước danh từ. Các nhà khoa học đã làm việc tại địa điểm này và thấy nhiều những cái công cụ hay là mộ và đồ gốm cổ và những cái khám phá khảo cổ học quan trọng khác. Number 4. Scholars believe that there are still relics buried under the tomb and waiting. Ở đây từ phù hợp chính là excavation. Tức là các học giả tin rằng vẫn còn nhiều di vật được chôn dưới ngôi mộ và chờ được khai quật. Tiếp theo, 5. Lack of this heritage building has resulted in damage to its walls. Từ đây, từ phù hợp chính là preservation.
chúng ta đưa về dạng danh từ, vì chủ ngữ cần phải là một cụm danh từ. Lack of preservation of this heritage building has resulted in damage to its walls. Tức là thiếu sự bảo tồn công trình kiến trúc đã dẫn đến thiệt hại cho các bức tường của nó. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang mục grammar. Complete the sentences using the correct form of the verbs in the box. Hoàn thành những câu sau sử dụng dạng đúng của động từ ở trong hộp. Để làm được bài tập này đúng, các bạn hãy nhớ lại mục grammar ở trong phần language chúng ta đã học. Cách rút gọn mệnh đề quan hệ bằng các cái ing, bằng những cái past participle hoặc là present participle hoặc là to verb. Sau đó thì áp dụng làm bài tập 1. 1. When I was snoozing under a tree in that pagoda, I was woken up by a bell in my ears. Ở đây từ phù hợp chính là ring thêm đuôi ing thành ringing. Khi tôi đang ngủ gật dưới gốc cây ở trong chùa thì tôi bị đánh thức bởi tiếng chuông vang bên tai tôi. Câu thứ 2. Some of the guests to the 2014 Huế festivals couldn't come as scheduled. Ở đây từ phù hợp chính là invite. Tuy nhiên, để thể hiện sự bị động thành invited. Được mời. Một vài vị khách được mời tới tham dự Festival Huế vào năm 2014 không thể đến đúng giờ. Number 3. Life has become much easier for people near the World Heritage Sites because there are more and better paid jobs there. Chúng ta sử dụng living. Life has become much easier for people living near the World Heritage Sites because there are more and better paid jobs there. Cuộc sống trở nên dễ dàng hơn với những người sống gần các khu di tích thế giới, các khu di sản thế giới, bởi vì có những công việc tốt hơn, được trả lương cao hơn ở đó. Number 4. This company was the only one me the chance to do some voluntary work as a tour guide at this archaeological site. Từ phù hợp chính là to offer. This company was the only one to offer me the chance to do some voluntary work as a tour guide at this archaeological site. Công ty này là công ty duy nhất cung cấp cho tôi cơ hội thực hiện những cái công việc tình nguyện là hướng dẫn viên du lịch tại những cái địa điểm khảo cổ học. 5. A boy named Phần while you were out to ask about the field trip. Ở đây từ phù hợp chính là called. The boy called named Phần while you were out to ask about the field trip. Một cậu bé tên là Nam đã gọi điện cho bạn trong khi bạn đi ra ngoài tham gia chuyến thực địa, hỏi về chuyến đi thực địa. 6. Chang'an Scenic Landscape Complex is the first site in Vietnam as a mixed cultural and natural World Heritage Site. Ở đây, từ phù hợp chính là to be recognized. Chang'an Scenic Landscapes Complex is the first site in Vietnam to be recognized as a mixed cultural and natural World Heritage Site. Tức là khu du lịch thắng cảnh Tràng An là khu vực đầu tiên ở Việt Nam được công nhận là di sản văn hóa thiên nhiên phức hợp.
Chuyển sang bài thứ 2. Compile the two sentences into one using either an ing or ed participle. Các bạn sẽ nối hai câu thành một câu sử dụng phân từ ing hoặc là phân từ ed. Ở đây chúng ta có 5 câu áp dụng kiến thức đã học. Câu 1. A taxi was taking us to Hội An Ancient Town. It broke down. Chúng ta sẽ chuyển thành a taxi taking us to Hội An Ancient Town. Broke down. Number 2. There's a path at the end of the street. The path leads to the Perfume River. Chuyển thành at the end of the street. There's a path leading to the Perfume River. Number 3. The citadel gates were damaged in the storm. It has now been repaired. Chúng ta sẽ chuyển thành the citadel gate damaged in the storm has now been repaired. For some excavation relics were stolen from the museum. They haven't been found yet. Ở đây, các bạn sẽ chuyển thành the excavation relics stolen from the museum haven't been found yet. Five. Some foreign guests were invited to the opening of the Heritage Museum. Many of them were not able to come.
Ở đây chúng ta sẽ chuyển thành many of foreign guests. Many of the foreign guests. Many of the foreign guests invited to the opening of the heritage museum were not able to come Tổng hợp lại, chúng ta thấy rằng trong 5 câu vừa rồi, chúng ta đã chuyển câu 1, câu 2 là sử dụng in participle. Còn câu 3, câu 4 và câu 5 chúng ta sử dụng ed participle. Vậy thì các bạn đã phân biệt được khi nào dùng in participle và khi nào dùng ed participle chưa nhỉ? Các bạn hãy nhớ công thức rút gọn mệnh đề quan hệ như sau. Nếu như các bạn gặp đại từ quan hệ cộng với lại động từ thường thì sẽ chuyển về dạng in participle. Cụ thể là ở đây a taxi was taking us to Hội An Action Town. Câu ở dạng câu chủ động. Thứ hai, the path leads to the perfume river. Đây vẫn là câu chủ động. Động từ thường chính là leads, động từ thường chính là taking. Tuy nhiên, khi chuyển sang đến câu thứ 3, thứ 4, thứ 5, chúng ta đã sử dụng ed participle. Bởi vì những câu này được để ở dạng bị động. Was damaged, was stolen và were invited. Vậy là đại từ quan hệ cộng với lại động từ ở dạng bị động, tức là động từ ở dạng có tận cùng một đuôi ed thì sẽ chuyển về dạng ed participle. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Looking Back Unit 8, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 11 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.